Năm đó, tôi vẫn còn là một kẻ xa cơ. Giữa thế gian, tôi bất ngờ thắng một trận đấu không thể thắng. Nó đã thay đổi số phận của tôi và lay động tâm hồn tôi. Nó nói với tôi rằng sự thật không phải duy nhất. Nó có thể là 2, 3 hoặc thậm chí vô số. Đó là vào năm 2003, một vụ giết người đẫm máu làm rúng động cả thành phố. Dân mạng gọi đó là vụ Bắc Cô rớt cha. Tên sát nhân là Lan Tú Liên. Đúng như tên của mình, cô ấy khá xinh đẹp, 36 tuổi, người Phúc Kiến. Cô đến Hồng Kông 6 năm trước và gặp Lâm Chí Cường. Sau một cuộc hôn nhân chóng vánh, cô ấy quay lại quê nhà để đưa con gái 13 tuổi của mình sang đây. Không lâu sau khi kết hôn, Lan Tú Liên đã vạch trần chồng mình là kẻ tồi tệ. Cô chuyển sang mối quan hệ tiếp theo và đệ đơn ly hôn. Khi Lâm Chí Cường từ chối, cô đã quyết định giết anh ta. Cô lập kế hoạch cho một chuyến đi tới đảo Trường Châu. Tối hôm đó, Lan Tú Liên khiến Lâm Chí Cường uống trà có chất ngủ. Sau đó, cô đưa anh ấy đến một bãi biển hoang vắng và khi thuốc phát huy tác dụng, cô đã dùng đá rớt chết anh ta, sau đó bỏ xác lại. Một người đi đường phát hiện ra thi thể miêu tả, đầu của nạn nhân bị nghiền nát như dưa hấu. Phần thân và tứ chi cũng bị đập nát. Năm đó tôi 27 tuổi, vừa lấy được bằng luật sư bào chữa. Tôi thậm chí để danh thiếp tại quán ăn Phúc để nếu người dân cần hỗ trợ pháp lý. Có lẽ đó là định mệnh, vì tấm danh thiếp đó mà con gái của Lan Tú Liên, Lan Khiết, đã tìm đến tôi. Lan Khiết 19 tuổi, mới vào đại học. Cô ấy không có tiền và không muốn xin trợ giúp từ tòa án. Vì thế cô ấy tìm đến tôi, một luật sư giá rẻ. Tôi không hoàn toàn chuẩn bị cho những gì sắp tới. Vì tôi biết rất rõ rằng muốn nổi bật thì phải liều lĩnh. Trong hệ thống tư pháp Hồng Kông, luật sư bào chữa không thể trực tiếp đại diện cho thân chủ, cần phải có sự giới thiệu của luật sư hành chính. Tôi tìm một người bạn cũ, Đông Tử, để cùng làm vụ án. Sau khi nhận vụ án, chúng tôi phát hiện ra nó khó khăn hơn dự đoán. Bao lá cải gọi nó là một vụ kiện không thể thắng. Vì chứng cứ rất rõ ràng, ngày sau vụ án, Lan Tú Liên đã bị cảnh sát bắt giữ. Trong cuộc thẩm vấn, cô ấy nhanh chóng nhận tội và chỉ lặp lại một câu, chính tôi đã làm. Mọi thứ khác cô ấy đều không nói. Các nhân chứng xác nhận rằng Lan Tú Liên đã yêu cầu ly hôn nhiều lần nhưng bị từ chối, khiến cô ấy căm phẫn. Động cơ giết người trở nên rõ ràng. Nhân chứng đã nhìn thấy Lan Tú Liên gọi điện thoại và hét lên với Lâm Chí Cường: "Anh là đồ cặn bã, tôi sẽ giết anh." Nhân chứng khác cho biết, đêm xảy ra án mạng, ông thấy Lan Tú Liên chạy ra từ hiện trường chính, hướng về phía bãi biển. Người cô ướt đẫm, vẻ mặt hoảng loạn. Về mặt trang phục, cảnh sát tìm thấy một chiếc áo khoác gần thùng rác trên đảo Trường Châu, có vết máu của nạn nhân và mẫu tóc của Lan Tú Liên trong tối của Lan Tú Liên. Còn tìm thấy thuốc ngủ, có thành phần giống với chất trong cơ thể nạn nhân, nhưng thử thách dành cho tôi vẫn tiếp tục. Một ngày tôi cảm thấy áp lực đè nặng. Chúng tôi gặp Lan Tú Liên, tinh thần cô ấy rất kém, ánh mắt đờ đẫn, cô ấy cúi đầu suốt buổi. Dù tôi cố gắng dẫn dắt, cô ấy không nói gì. Chỉ khi sắp rời đi, cô ấy nói một câu: "Tôi là người đã giết anh ta." Tôi không còn gì để nói. Các người đi đi. Trên đường về, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Khi Lan Khiết đến nhờ tôi, cô ấy nói rằng Lâm Chí Cường thường xuyên bạo hành Lan Tú Liên. Trên tay cô ấy có nhiều vết sẹo cũ. Điều này phù hợp với lời Lan Khiết. Bạo hành gia đình là một lý do hợp lý cho sự tự vệ. Anh ấy đã đánh tôi, vì tự vệ, tôi đã giết anh ta. Một lý do rất hợp lý. Nhưng còn Lan Tú Liên, cô ấy không nói một lời nào. Tất cả những điều này chỉ có thể tìm thấy manh mối từ Lan Khiết. Tại một quán cà phê gần Đại học Kim Huy, chúng tôi gặp Lan Khiết. "Mẹ tôi có nói gì không?" Lan Khiết cắn môi, siết chặt tay. Cô ấy lấy từ túi ra một tập tài liệu bọc trong túi nhựa. Đó là một hợp đồng bảo hiểm trị giá 5 triệu. Người được bảo hiểm là Lan Tú Liên, người mua và thụ hưởng là Lâm Chí Cường. Tôi xem kỹ ngày mua bảo hiểm. Nó là 1 tháng trước khi xảy ra vụ án. Thời điểm thực sự rất tế nhị, và từ lời Lan Khiết, tôi còn biết Lâm Chí Cường dường như mở một công ty, nhưng gần đây gặp trục trặc, nợ nần chồng chất. Nếu đúng như vậy, rất có thể là Lâm Chí Cường đã lên kế hoạch giết người để trục lợi từ bảo hiểm, đưa Lan Tú Liên đến đảo Trường Châu, rồi giết cô ấy để hợp thức hóa. Kết quả là chính Lan Tú Liên trở thành kẻ giết người trong sự việc. Nhưng có 2 điểm mâu thuẫn. Thứ nhất, vụ việc diễn ra đột ngột, nhưng Lan Tú Liên đã chuẩn bị sẵn thuốc ngủ cho Lâm Chí Cường. Điều này thể hiện ý đồ có chủ ý. Giải thích thế nào đây? Lan Khiết nói trong im lặng, bởi vì cô sợ rằng Lâm Chí Cường sẽ cưỡng ép quan hệ với mình. Vì thế cô ấy đã cho thuốc ngủ để anh ta ngủ say tới sáng. Giải thích này có thể chấp nhận được, nhưng câu trả lời vẫn không thỏa đáng. Vì nếu giết người đã xong chuyện, tại sao phải đập, nát đầu, thân và tứ chi của anh ta? Lan Khiết giải thích thêm, vì ở quê mẹ cô có một truyền thuyết rằng đập nát thi thể sẽ khiến hồn ma không thể trở lại báo thù. Lý do này khá vô lý. Tôi không nghĩ bồi thẩm đoàn sẽ tin vào truyền thuyết này. Ít nhất bây giờ đã có điểm đột phá mới. Khi chuẩn bị rời đi, tôi tranh thủ hỏi một câu trong lúc Đông Tử đang thanh toán: "Cô có ở nhà vào đêm xảy ra vụ án không?" "Ở nhà chứ." "Sao vậy?" "Không có gì, chỉ hỏi vu vơ thôi." Tôi thử thăm dò, và biểu hiện của cô ấy không đúng. Ánh mắt nhìn chỗ khác, bứt rứt tóc. Đó là dấu hiệu của kẻ nói dối. Tôi cứ nghĩ mãi, điều gì có thể khiến một người phụ nữ từ bỏ cơ hội tự cứu mình? Có lẽ đó là vì tình yêu. Ngày hôm sau, tôi tự đi gặp Lan Tú Liên. Lần này cô ấy yên lặng. Tôi bắt đầu thẳng thắn hỏi cô ấy: "Tối hôm đó Lan Khiết có ở đảo Trường Châu không?" Lan Tú Liên lập tức nổi giận:
Không, đừng có nói bừa. Tôi tiếp tục nói, vì cô đã nhận tội nên cảnh sát không điều tra thêm bằng chứng ngoại phạm khác. Chỉ cần để cảnh sát xác minh là được. Lan Tú Liên van xin, không được, anh không thể nói với cảnh sát, anh ấy cũng không muốn vậy. Quả nhiên, sự thật đúng như tôi đã suy đoán. Lâm Chí Cường thực sự muốn giết người để trục lợi bảo hiểm. Lan Tú Liên cũng đã chống trả lại anh ta. Cô đã dùng đá đập vào đầu Lâm Chí Cường, nhưng khi đó anh ta vẫn chưa chết. Kẻ thực sự giết người là con gái của cô ấy. Cô đã theo dõi từ xa trên đảo Trường Châu, trốn trong bóng tối quan sát. Sau khi mẹ cô rời khỏi hiện trường, cô đã kết liễu người đàn ông đang bất tỉnh để trả thù và che giấu mọi chuyện. Khi biết chuyện này, Lan Tú Liên quyết định che giấu sự thật cho con gái và chịu mọi hậu quả. Nước mắt của Lan Tú Liên không ngừng tuôn rơi. Anh là luật sư của tôi, anh nên giúp tôi. Làm ơn, hãy để tôi ngồi tỏ thay. Tôi xin anh, hãy để tôi nhận tội thay. Điều này trái với công lý của pháp luật. Nhưng việc một cô gái 19 tuổi vào tỏ cũng khiến tôi nặng lòng. Có lẽ tôi có thể che giấu sự thật. Nhưng khi cô ấy lớn lên, tôi đã quyết định tôi sẽ giữ bí mật này, đưa Lan Tú Liên ra làm chứng. Khi cô ấy biết lựa chọn của tôi, cô ấy đã khóc và nói cảm ơn. Tôi và đồng tử chạy khắp nơi để thu thập chứng cứ, lên kế hoạch bào chữa, chuẩn bị sẵn sàng để ra tòa. Theo yêu cầu của Lan Tú Liên, Lan Khiết bị loại khỏi danh sách nhân chứng. Lan Khiết rất bối rối, dù sao cô ấy là người có thể chứng minh Lâm Chí Cường bạo hành gia đình. Cô ấy đã nhiều lần tìm tôi và tôi đã lấy nhiều lý do để từ chối. Một buổi sáng, cô ấy lại tìm đến. Anh biết tôi nói rồi đúng không? Tôi không nói gì. Được rồi, tôi sẽ thẳng thắn. Tôi thừa nhận đã che giấu sự thật. Vì lo cho mẹ tôi đó tôi có đến đảo Trường Châu nhưng không liên lạc được với mẹ. Vì thế tôi không tìm thấy bà. Tôi đó để tiết kiệm tiền. Tôi không thấy khách sạn. Tôi ngồi qua đêm trong quán cà phê mở cửa 24 giờ. Đến sáng mới về. Trưa hôm sau tôi mới liên lạc được với bà và biết tin về cái chết của Lâm Chí Cường. Có lẽ tôi đã hiểu lầm mẹ. Nhìn cô ấy không giống người nói dối. Mẹ em có biết rõ chuyện đêm đó không? Em đã kể cho bà ấy nghe. Vậy tại sao em lại nói dối? Mẹ tôi giận tôi như vậy. Bà sợ tôi sẽ bị liên lụy vào vụ án, gây ra những rắc rối không cần thiết. Đầu tôi ong. Lời của Lan Khiết hoàn toàn lật đổ sự thật tôi đã tin tưởng. Lan Khiết không phải là hung thủ. Vậy tại sao Lan Tú Liên lại cố ý đánh lạc hướng tôi? Cô ấy đang che giấu điều gì? Lúc này chỉ còn 3 tiếng trước khi phiên tòa bắt đầu. Tôi lái xe ngay lập tức. Khi gặp Lan Tú Liên, tôi đã đối chất trực tiếp. Nói cho tôi biết, cô đang bảo vệ ai? Mắt Lan Tú Liên đỏ hoe. Cô thì thầm, không có ai cả. Chỉ có tôi là hung thủ. Tôi nhìn cô chăm chú. Ở Hồng Kông, cô chỉ còn con gái là người thân duy nhất. Ai xứng đáng để cô bảo vệ đến mức này? Tôi cố gắng, nhưng không thể nghĩ ra. Cuối cùng tôi hỏi, có đáng không? Cô đã nghĩ đến con gái của mình chưa? Nghe vậy, Lan Tú Liên bật khóc. Cô không ngừng xin lỗi, tôi không muốn làm khó anh. Hoặc là giữ nguyên như cũ hoặc là anh có thể rút lui trước phiên tòa. Bỏ cuộc ư? Không thể nào. Tôi đã dồn hết tấm sức để đi đến bước này. Một lần nữa, tôi phải đưa ra quyết định. Lần này tôi không còn do dự. Trước khi rời đi, tôi nhắc cô ấy. Trong phiên tòa, đừng nhận tội. Để mọi chuyện lại cho tôi. Ngày 21 tháng 7 năm 2003, phiên xét xử đầu tiên diễn ra tại tòa án tối cao. Có vẻ như bên công tố rất tự tin sẽ thắng. Họ cử một công tố viên trẻ và ít kinh nghiệm. Bên công tố triệu tập chị gái của Lâm Chí Cường, đồng nghiệp của Lan Tú Liên và nhân chứng tại đảo Trường Châu. Họ cũng đưa ra bằng chứng thuốc ngủ và hung khí. Một tảng đá không đều có đường kính 13 cm. Chị gái của Lâm Chí Cường, Lâm Thiểu Quyên, được triệu tập và kêu than về cái chết đau đớn của em trai mình. Em trai tôi chết thảm quá. Đến lượt tôi thẩm vấn cô nói thân chủ của tôi đang cặp kè với người khác. Nhưng cô có thấy tận mắt không? Có lần tôi về nhà, tôi thấy người cuốn quýt là hàng xóm bên cạnh. Cả hai không mặc gì. Tôi xin cô trả lời rõ ràng, cô có thấy tận mắt không? Có hay không? Cô thấy tận mắt chứ? Không tận mắt thấy, nhưng có nghĩa là những gì cô cáo buộc đều chỉ là những điều cô nghe từ em trai cô, Lâm Chí Cường, đúng không? Phải, nhưng em tôi sẽ không lừa dối tôi. Vậy nếu cô tin rằng anh ấy không nói dối, tại sao cô lại phàn nàn với bạn bè và người thân rằng anh ấy thường xuyên nói dối? Anh ấy đôi khi lừa tôi để mượn tiền. Kính thưa quý tòa, chứng cứ của nhân chứng không phải là mắt thấy mà chỉ là nghe lại. Lời khai hoàn toàn mang tính chất đồn đại, không thể phản ánh đúng nhân cách của bị cáo. Người hàng xóm của Lan Tú Liên, Lý Diệu Khôn, ra làm chứng cho bên tôi. Ông kể về sự việc hôm đó. Hôm đó, đường ống nước nhà Lan Tú Liên bị hỏng. Ông đến giúp sửa. Vì sợ bị ướt nên ông ấy đã cởi áo. Và vợ của ông ấy cũng có mặt. Nhưng khi Lâm Chí Cường về, anh ta nổi giận và đuổi hai vợ chồng ra ngoài. Sau đó đánh đập Lan Tú Liên. Lúc đó ông Lý đã gọi cảnh sát và có ghi chép lại. Lời khai này chứng minh những gì ông Lý nói là đúng. Hồ sơ y tế của Lan Tú Liên cũng xác nhận cô ấy bị gãy 2 xương sườn. Tiếp theo, đồng nghiệp của Lan Tú Liên, Lưu Gia Trân, ra làm chứng cho bên công tố. Cô ấy chứng minh rằng Lan Tú Liên đã từng nói sẽ giết Lâm Chí Cường. Cô Lưu, khi cô nghe Lan Tú Liên nói về ý định giết chồng, cô có nghĩ lý do gì không? Tôi nghĩ là do cô ấy bị chồng đánh quá nhiều. Cô ấy đã kể với cô về bạo hành sao? Không, nhưng tôi thấy cô ấy đầy vết thương khi thay đồ. Tôi tức giận nhìn về phía thẩm phán. Thưa quý tòa, kính thưa hội đồng xét xử, từ hồ sơ cảnh sát và lời khai của nhân chứng, rõ ràng Lâm Chí Cường đã bạo hành Lan Tú Liên. Bên công tố phản đối luật sư biện hộ, suy đoán nhằm bôi nhọ nạn nhân. Thẩm phán,
phản đối bác bỏ. Bằng cách sử dụng các bằng chứng này, tôi đã tái hiện hình ảnh một Lan Tú Liên, hoàn toàn khác biệt so với báo chí, một hình ảnh người phụ nữ rất khác. Tôi nhận thấy các thành viên trong hội đồng xét xử đã thay đổi, từ sự nghiêm khắc sang ánh mắt hoài nghi. Có 2 thành viên nữ thậm chí còn tỏ ra thương cảm. Nhưng đây chỉ là bước khởi đầu. Trận chiến thực sự còn ở phía sau. Bên công tố cho rằng nạn nhân bị đánh chất liên tục bằng đá. Tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho chiến thuật quyết định. Bác sĩ Trác, trong báo cáo của ông đã ghi rõ các vết thương trên đầu nạn nhân đều xảy ra trong vòng 24 giờ. Vậy có khả năng nào không? Hung thủ dừng lại sau khi đánh một đòn chí mạng, sau đó tiếp tục đánh sau khoảng 1 tiếng. Các đòn đánh sau đó, bác sĩ Trác trả lời thành thật, do thi thể đã ngâm trong nước biển cả đêm. Điều này có ảnh hưởng đến hình dạng vết thương, ngay cả khi có khoảng cách 1 giờ. Cũng khó phân biệt chính xác. Đây chính là câu trả lời tôi muốn. Tôi muốn xây dựng một câu chuyện hoàn toàn khác so với phiên bản của bên công tố. Tôi đã tra cứu công ty của Lâm Chí Cường. Công ty chỉ là một vỏ bọc rỗng, thực chất là để giúp môi giới khách hàng ngầm. Và bản thân Lâm Chí Cường cũng tham gia cờ bạc, nợ một khoản tiền lớn. Kính thưa quý tòa, kính thưa hội đồng xét xử, xin hãy xem tài liệu PIP-14. Đây là bảo hiểm trị giá 5 triệu mà Lâm Chí Cường mua cho Lan Tú Liên 1 tháng trước khi xảy ra vụ án. Khoản nợ của Lâm Chí Cường cũng trùng hợp là 5 triệu. Chẳng phải là một sự trùng hợp kỳ lạ sao? Xin hãy xem tài liệu PIP-15. Cuộc gọi đặt phòng trên đảo Trường Châu của nạn nhân. Kế hoạch chuyến đi không phải do Lan Tú Liên sắp đặt, mà là do Lâm Chí Cường. Sự thật là Lâm Chí Cường cố tình đưa thân chủ tôi ra biển với ý định rớt cô ấy, sau đó tạo hiện trường giả chết đuối để lừa lấy tiền bảo hiểm. Thân chủ của tôi đã tự vệ và rớt anh ta. Phong xử đã trở nên kinh ngạc. Luật sư công tố cung cấp thêm bằng chứng. Xin hãy xem tài liệu PIP-16 và PIP-17. Đầu tiên là đoạn camera an ninh tại biệt thự trên đảo. Camera ghi lại cảnh thân chủ của tôi và Lâm Chí Cường rời biệt thự lúc 9 giờ 20 phút tối. Họ sẽ đến bãi biển nơi xảy ra vụ án lúc khoảng 9 giờ 35 phút tối. Nhân chứng nhìn thấy thân chủ của tôi chạy từ hướng bãi biển ra ngoài vào khoảng 10 giờ. Trong vòng 25 phút ngắn ngủi đó, để rớt và đập nát tứ chi của nạn nhân là điều khó xảy ra với một phụ nữ nhỏ nhắn, hoàn toàn không thể. Đoạn camera thứ hai ghi lại cảnh tại một quán trà gần đó. Sau khi rời khỏi bãi biển, thân chủ của tôi đã chạy đến ngồi trước quán trà khoảng 1 giờ. Đến khoảng 11 giờ tối, cô ấy quay về gần biệt thự. Cô ấy đứng ở cửa biệt thự trong 2 phút rồi rời đi. Rõ ràng là cô ấy đã quay lại hiện trường vụ án. Do tinh thần của thân chủ tôi bị tổn thương nặng nề, cô ấy không thể có mặt tại tòa. Tôi sẽ thay cô ấy giải thích. Ngày hôm đó, thân chủ của tôi bị nạn nhân đưa đến Trường Châu. Bà ấy đã bị ép uống thuốc ngủ nhằm làm cô ấy bất tỉnh đến sáng hôm sau. Bất ngờ, Lâm Chí Cường nói muốn đi dạo trên bãi biển. Khi đến bãi biển tối đen, Lâm Chí Cường cố gắng dìm cô ấy. Anh ta đã chộp lấy đầu cô ấy và dìm vào nước. Trong cơn hoảng loạn để tự cứu, thân chủ của tôi đã tìm thấy một tảng đá và đánh mạnh vào đầu anh ta. Người đàn ông ngã gục. Công tố viên đứng bật dậy phản đối. Từ trước đến giờ, bên biện hộ chưa đưa ra bất kỳ bằng chứng nào cho thấy nạn nhân có ý định sát hại bị cáo. Nhưng thẩm phán không quan tâm. Luật sư biện hộ có thể tiếp tục. Tôi nói, thân chủ của tôi sau khi thấy nạn nhân ngã xuống, lập tức rời khỏi hiện trường. Cô ấy không dám trở lại biệt thự vì sợ rằng anh ta sẽ tỉnh lại và báo thù. Nhưng khi anh ta không quay lại, cô ấy mới cảm thấy có điều gì đó bất thường. Sau đó, cô ấy quay lại hiện trường và thấy rằng anh ta đã chết. Cô ấy cảm thấy rất đau đớn và sợ hãi. Cô nhớ đến một truyền thuyết ở quê hương rằng nếu đập nát cơ thể người chết, linh hồn sẽ không trở lại báo thù. Vì thế, cô ấy nhặt lên một tảng đá và đập xuống từng chút một. Dù cô ấy chỉ muốn tự vệ và vô tình rớt Lâm Chí Cường, cô ấy cảm thấy rất áy náy. Dù không thể thừa nhận hoàn toàn tội giết người, nhưng thực tế cô ấy vô tội. Ra khỏi tòa, phóng viên vây quanh tôi hỏi, luật sư, anh có nghĩ rằng Lan Tú Liên vô tội không? Tôi dừng lại, mỉm cười trả lời, xin lỗi, phiên tòa chưa kết thúc, tôi không tiện trả lời thêm. Trên đường về, tôi nhận được tin nhắn về một chương trình radio hôm qua nhắc đến tên tôi. Tôi cảm thấy phấn khích. Mọi thứ đang diễn ra đúng như dự định của tôi. Với sự quyết tâm, tôi tiếp tục phát triển chiến lược biện hộ. Tôi tiếp tục hoàn thiện kế hoạch bảo vệ. Mọi chuyện đột nhiên có bước ngoặt. Đông Tử mang đến một đoạn ghi âm. Anh ấy bảo tôi phải nghe đoạn ghi âm này ngay. Đó là từ một chương trình radio. Người gọi vào là một ông cụ. Ông ấy nói gần đây đã nhìn thấy Lâm Chí Cường, người đã chết. Đông Tử cười và nói, anh thấy chuyện này thú vị không? Ngay cả ông cụ cũng tham gia bàn luận. Tôi cảm thấy lạnh sống lưng, toàn thân cứng đờ. Đông Tử thấy sắc mặt tôi không ổn liền hỏi, có chuyện gì vậy? Không lẽ anh nhát gan thế sao? Tôi không nói gì, lặng lẽ lấy một tập hồ sơ từ bên cạnh. Tôi lật mở từng trang, sau đó từ từ ngồi lại ghế. Anh có biết không, cảnh sát đã xác nhận thi thể thuộc về Lâm Chí Cường như thế nào? Thứ nhất là người thân nhận dạng, dựa vào quần áo và hình xăm trên thi thể. Ngoài ra còn có dấu vết ban đầu cần phải làm xét nghiệm DNA. Nhưng phát hiện rằng Lâm Chí Cường là một đứa trẻ mồ côi được nhà họ Lâm nhận nuôi, không có quan hệ huyết thống với gia đình họ Lâm. Tuy nhiên, mẹ của Lâm Chí Cường đã giữ một lọn tóc của anh ấy trong một túi thơm để cầu phúc. Vì vậy, cảnh sát đã so sánh DNA từ lọn tóc đó với thi thể. Họ xác nhận thi thể là của Lâm Chí Cường. Nhưng nếu lọn tóc trong túi thơm đã bị ai đó thay thế, thì nó vốn dĩ không thuộc về anh ta. Đông Tử há hốc mồm. Anh đang nói là thi thể đó không phải của Lâm Chí Cường sao? Nếu vậy thì ông cụ thực sự đã nhìn thấy người chết sống lại. Khuôn mặt và tứ chi của thi thể đã bị đập nát đến mức không thể nhận dạng được.
Có lẽ vì xác đó không phải của Lâm Chí Cường, câu chuyện lại một lần nữa thay đổi. Tôi chợt nhận ra, có thể tôi đã sa vào một mạng lưới lừa dối. Càng đến gần sự thật, tôi lại càng lạc vào một màn sương mù dày đặc hơn.